Trinh dạo này ôn IELTS nào rồi? Trinh, Dạ em vừa mới lại đóng cửa. Dạ em được nghỉ theo ôn học sinh giỏi, thành ra là à, tập trung để thi. Tầm 5 ngày để em thi xong thì dạ thi cũng sắp xong rồi anh ạ, còn 5 ngày để được thi. bao giờ thi xong? Dạ em mong năm thi mong năm tháng 12. Năm 12 à? Là xong hết. Dạ đó là mới thi vượt cấp của lớp 12, còn sáng tháng 4 là thi của lớp 11. Em tính là bởi vì em mới đăng ký một lớp, một gói speaking với anh đó, xong em tính ôn tầm 1-2 tháng, xong em em nhớ em đăng ký em đăng ký gói test bên anh được anh. Ok mà. Dạ. Cứ thi cho nó ngon đi gì. Cái IELTS thì anh nghĩ nó phải là có thời gian gọi là tập trung vào nó ấy. Chứ cứ đang học cái này lại nhảy cái kia thì đôi khi hiệu quả nó không được như ý muốn. Dạ kiểu trên trường em học học toàn lý hóa á, em Ờ, là với khối lý hóa nên là học người nhiều, nhưng mà đợtนี้em bỏ hết, bỏ để theo em. Thực ra thì để mà nói anh nghĩ là cái toán lý hóa nó chỉ là có tác dụng cho em tốt nghiệp thôi. Chứ về mặt kiến thức thì về sau nó đâu có áp dụng gì trong cuộc sống. Dạ nhưng mà có cái là giáo viên cho nhiều lớp em gắt mấy môn lý hóa, bỏ một phát là xong với thầy. Nhưng mà năm nay em kiểu cũng tập trung mấy môn rồi nữa. Ừ. Anh ngày xưa anh nhớ hồi anh đi học thì nó cũng tầm tầm vậy à. Nhớ thi học học môn văn có khi toàn 5-6 điểm, toán cũng vậy. Nhưng mà mình không có thích mấy cái đấy, mà học khó toàn sin tăng cốt cái hiểu gì đâu. Dạ em cũng rửa luôn á, kiểu đầu tiên đầu tiên là môn hóa môn lý học còn được, cấp 2 học giỏi lắm, nhưng mà lên cấp 3 cái là mù luôn. Đấy, cứ tiếng Anh học vào thôi, còn những cái khác học không vào. Dạ xong mấy đứa đến lớp em kêu con tính đi một ngày 10 tiếng tiếng Anh cũng được chứ lý hóa nó học luôn. Thật đấy chị nhỉ? Thế là mấy Thế đứa là em cũng hẳn. vui. Dạ vậy là kiểu mình đam mê học được anh nè, cho con lớp em là kiểu hẳn đi khối tự nhiên, thành ra là hẳn ghét không tập tiếng Anh luôn, đi tiếng Anh là nằm ngủ. Ờ, chuẩn. Dạ. Có được thực hành không? Dạ nếu em chủ yếu giáo viên lên lớp thì người dạy ngữ pháp với chép từ vựng nữa thôi, chứ ít có cơ hội để luyện speaking hay là luyện kỹ năng. À, ok. Hello các em. Hello Trang. Hello ba bò. Bè bảo. Nói chung thì chương trình học ở trường bây giờ toàn ngữ pháp là chính nhỉ? Chứ có được học thực hành speaking mấy đâu. Dạ. Ok, hello Trang và V Bao Boy nha. Các bạn có mic cứ thoải mái mở lên nha. Chúng ta tương tác tí. Mình cứ đợi khoảng 5-10 phút ha. Đợi các bạn vào, nếu không còn ai nữa vào thì chúng ta bắt đầu. Khi đăng ký thì thấy các bạn đăng ký đông lắm rồi. Mình biết rồi. Kiểu gì cũng phải trừ đi về 50-70%. Một là vào muộn hay là các bạn sẽ bận gì đấy, chỉ đăng ký thôi. Nó giống cái kiểu các em hay đi xin tài liệu IELTS các em biết không? Một cái post mà em share mà đến nó 1000 share, nhưng mà trong số đấy bao nhiêu người thực sự đọc hết cái quyển sách đấy. Gọi cứ đi sưu tầm thôi. Cái này gọi là nỗ lực ảo thì đúng hơn anh ạ. Ừ. Đấy, cho nên nhiều khi anh muốn đăng cái gì nó thực tế tí các em học được luôn, thay vì các bạn ngồi về nhà lại có các em tự ôn luyện nhé, tài liệu này hữu ích lắm, chả đọc đâu đâu nào.
Thay vì mình đăng hết cả cái quyển đấy, mình từng phần nhỏ thôi. Cái gì nhớ cái đấy. Đây có bạn Linh Trinh ở đây. Cái lớp nữa chúng ta học thì chúng ta nói tiếng Anh, bây giờ giao lưu nhau tiếng Việt tí. Dạ. Thỉnh thoảng cứ tháng anh rảnh anh lại làm một cái lớp kiểu như này. Có cái gì chia sẻ hoặc cũng là cơ hội trao đổi để gặp các em, xem các em gặp khó khăn gì về speaking, cần hỗ trợ về cụ thể cái mảng nào. Đó. Ở đấy là anh làm cho bên trung tâm anh. Đây là trung tâm của anh mà. Anh với cả một số bạn thích hợp. Dạ. Em thấy anh vậy là có chị Vân Anh ra đại học anh. Vân Anh nào nhỉ? Chị Vân từ. Vân Anh nào vậy? Lấy thông tin ở đâu ra vậy trời? Hello Linh Trinh nha. Em là Linh, em là Trinh. Dạ em là Linh. Linh sao nghe cái giọng quen quen nhỉ? Nhưng vào đây một lần, nói chuyện với nhau một lần hay sao? Dạ chưa anh. Chưa hả? Ok, chúng ta cứ đợi khoảng đến 7:30 nhé. Tại vì thực ra cũng để mở phòng sớm 15 phút để cho các bạn vào là vừa thôi. Chúng ta ngồi trao đổi nhau tí. Chị dạy giảng viên tiếng Anh tại học viện nông nghiệp Hòa Bình. Đây là vợ anh trời ơi. Em nói Vân Anh đáng anh phải biết đấy chứ. Nhưng mà em bảo học sinh nghe anh thấy lạ lạ mà còn làm gì có Vân Anh là học sinh. Em nói là có chị Vân Anh. Và em thấy anh chị giống nhau thiệt luôn. Nói Con chung là ai cũng bảo thế. giống như anh em á. Nào nghe anh em loạn luân chết. Vậy. Ý là nhìn mắt giống, cực giống. Tiểu Thì tiểu. ngày xưa chắc không giống, ngày xưa anh gầy yêu vào là nó béo dai phải không? Nên là nó giống nhau. Chắc vậy. Nhưng mà cái mắt lại giống anh lại kiểu như có tướng phúc thế á. Có tướng phu thê nữa. Là cái tướng gì? Ok, đợi anh chút để anh share cái screen này đây. Đó. Chúng ta sẽ học speaking. Ok, cái này được. Alrighty, so let's get started, huh? Now, welcome everybody to the IELTS speaking class today, okay? I hope you all are feeling relaxed, comfortable, and ready for some lessons today, alright? The lesson today will last around maybe like an hour, yeah? And then if you have any questions after during the class and also at the end of the class, feel free to open your mic and ask me some questions, okay? Because this is a speaking class, so I hope that everybody is feeling ready to speak instead of chatting. Okay? Some students are still getting in, which is a good sign that today is not going to be a flop. Hello anh Ngô Hoàng. Chào anh. Are you Hoàng or are you Ngô? Dạ. Em là Hoàng hay em là Ngô? Hoàng. Em Cái gì? em Ngô Hoàng Anh đấy. Ngô Hoàng Anh nhá. Ai bảo em cứ để tên thứ tự để ai đọc được. Ok rồi, welcome các em nhé đến buổi speaking hôm nay đấy. Các bạn vào sớm thì anh dậy sớm luôn. So before we start, I would like to introduce myself, also to get to know you guys a little bit better as well. This is some basic information about me. My name is Híu,
but I often go by the name Híu. Does anybody know why? Ai có biết tại sao anh đặt cái tên Híu này không? Ok, kể chuyện tí nha. Hello Mai. Hello, hello anh. Ok, thì lát nữa chúng ta mỗi bạn cùng open your mic and introduce yourself. Yeah, I will go first. The reason I have the name Híu is that I think it sounds kind of cute. And the thing is, some of my first students were from, actually not from Hà Nội, but actually from Ho Chi Minh City. So obviously the name Híu is pronounced Híu in the southern accent. So that's why I took this name. So this is some basic information about me. I got a 9 in IELTS speaking and I've been teaching for a few years. And welcome to IELTS Chatterbox. Okay. Hopefully this name will stick out to you. Let's start with Ching, Linh Ching, Chang, Hoàng Anh, and Mai. Yeah? We'll go from start to finish. Okay, Ching now. Could you introduce yourself, okay, to the class, please? Yes, hello everyone. First of all, let me introduce something about myself. My name is Trinh, Ngọc Trinh. I'm 17 years old and I am from Quảng Bình province. Currently, I am a student at high school and I want to improve my speaking skill to achieve my target for IELTS exam. I will sit for an exam in about August 2024. Next year, huh? Okay, 9 months away, it seems. So, does anybody have any questions for Ching? Feel free to open your mic and ask, okay? Now, one problem for Ching, yeah, I would like to correct you. This is a common mistake for a lot of students, even some teachers sometimes, is introduce about, yeah? You say introduce myself, not introduce about myself, okay? So we don't need the word about, yeah. Introduce about aside đấy nha. Okay, thank you Ching. Now bây giờ Ching nào help me choose the next victim. Trinh sẽ chọn những nạn nhân tiếp theo để introduce themselves. I would like to know more information about Trang Nguyễn. Trang Nguyễn à? Yes. Hello. Yeah, hello Trang. My name is Trang. I graduated from Vietnam Commercial University about 8 years ago. Now, in the middle of December of the year, I will sit an IELTS exam, and I have difficulty with pronunciation in speaking skill. I hope can improve my pronunciation through that class. Okay, hopefully we all can help you with that, all right? So thank you, Trang. Trang, could you please pick the next person to introduce themselves? Mai Vũ nào. Hello everyone. I'm Quỳnh Mai and I'm a senior at Hà Nội University of Pharmacy. I have planned to take my exam early next year. So now I'm trying to study English every day. Yeah, that's all. How is it going so far? What? How is it going so far? Are you making progress with your speaking? Yeah, I'm trying study every day with my partner online. What do you feel is your problem in speaking? Actually, I don't have much idea to say, so I need waste a lot of time to think about it. Okay, so ideas, huh? All right. Yeah. Idea is actually one of the common problems for a lot of you guys. I know some students who got very good fluency, but when they run out of ideas, they don't know what to say next. So that's something we can work on today. Now, during the start of the class, I want you guys to prepare some questions towards the end of the class, okay? So we're going to have a Q&A where I will be answering some of your questions. Of course, I can answer questions during the lesson,
but it's also helpful if you have ones, a few questions towards the end. Okay, Mai, now choose the next one. Anh Ngô Hoàng. Hoàng Anh nào. Right. Hello everyone. My name is Wang. Originally from Quảng Bình, but I grew up in Quảng Trị and currently studying in Da Nang. I studied at the University of Science and Technology, the University of Da Nang. And thank you for listening. So you're now living in Da Nang? And, yes. Now I'm living in Da Nang. So compare Quảng Bình, Quảng Trị to Da Nang. What place do you like to live the most? I think in Quảng Trị. Why? Because I grew up here. You grew up here, is your hometown, right? Birthplace? Yes. What is interesting in Quảng Trị? I think it don't have more interesting in my town. And what? No, and in my hometown, sao nhỉ? Nó có cái gì nào? What's interesting? Tên của con đi. Nó có cái gì hay ho là interesting được vậy? Không, hình như không có cái gì. Quên không có. Thế em nói thêm tiếng Anh kiểu gì? Đây có đồng hương đây này. Anything famous? Seafood hay là gì hả trời? Okay, thank you Hoàng Anh nhé. Let's move on to the next one so we don't waste too much time. Now next one, Hoàng Anh là choose the next person nào. Chúng ta còn Linh Trinh này, còn Thảo Nguyên và An Vũ. Linh Trinh, please. Linh Trinh, please. Yeah, hello guys. My name is Linh and I'm final year student at the university in the south. I think all of you here is from the north and I'm from the south. And next year I'm going to plan to take IELTS exam because if I want to graduate from my university, I have IELTS and 7 points. I think that's quite hard for me. And every day I try to learn English a little bit, but sometimes I feel discouraged. So I hope everyone here can help me learn English well. Thank you. Thank you, Ching. A 7, yeah, a band 7 in IELTS, right? I think it's very achievable, especially given your current level, huh? All right. Ching, now who do you want to pick? Yeah, Thảo Nguyên Nguyễn, yeah. Thảo Nguyên à? Dạ, em đây. Thảo Nguyên, introduce yourself. My name is Nguyễn Thảo Nguyên and I'm studying at Vietnam Korea University and Vietnam Korea University? Đại học sự nghiệp hả? Không thầy, đại học. Làm gì? Chưa nghe bao giờ chưa? New one for me. Dạ, công nghệ thông tin và truyền thông Việt Hàn á thầy. Thế là dịch là Korea. Okay, thank you. What else? Now, what score do you want to get in the IELTS? Dạ, trước đó em chưa học IELTS nên chưa nói được. Nhưng mà có phải
cái score là muốn điểm gì là the aim, một mấy điểm chứ. Tôi học phải có mục tiêu. Yes, 6.5 ạ. 6.5 là tiếng Anh là gì nhỉ mọi người? 6.5. 6.5, right? Okay. So hopefully, so everybody has different aims, yeah? Nhưng mà cái bài học hôm nay thì chúng ta có aim mấy thì nó vẫn apply được. Xem nào. Okay, let's move on to the next part today. Topic của chúng ta hôm nay nè. Okay, Trinh, can you help me to read the topic today? Describe a change you would like to see in your local area. You should say. Thôi, không cần cái đấy đâu. In your local area, okay? Not area. Yes. Local area. Thank you. Now, before we want to change something in our local area, right? We need to find some problems that are currently in our area, okay? So can you tell me some problems that are in your area? Okay, I want you guys to type out 2 problems you see, okay, in your local area in the chat. All right, let's see if you have any different problems. Yeah, now go. Each of you please type out 2 problems or even 3 if you can. Okay, Ching, you have problem like not many places for entertainment. Okay, that's good. Could be a problem. Pollution is another problem. What about others now? Chang now. Can you open your mic and say something? What are some problems? Less companies for workers. Ở đây Linh Trinh bị sai một ngữ pháp này. Đố các bạn biết sai đâu. Where's the mistake này? Ở cái câu less company for workers này. Đúng rồi, nó phải là fewer companies. Okay? Because company nó là đếm được ha. Countable nouns. So we say fewer. Traffic jams is a problem. Yeah. Mine, can you open your mic? Mic mở mic ra nào. What are name some problems? I have the same idea with Trinh Ngọc. No, that find other problems. No, I don't think any other idea. Okay, rồi thank you. Nào chúng ta đi tổng hợp lại nhé. Summarize all the problems that are usually in major cities and the countryside. Now let's start with the first one. Chúng ta có traffic jams. Yeah, why traffic jam? We have another word also similar. Have a similar meaning to traffic jam. What is it? Bạn nào biết này? Từ nó na nghĩa với từ traffic jam. Traffic. Okay, we call it. Chúng ta cứ thoải mái mở mic và trả lời nhé, cho nó thoải mái, không cần phải gọi đến mình đâu. Okay, we call it traffic congestion, right? Rồi, the next problem is pollution, okay? Nhưng pollution thì có rất nhiều thể loại pollution. So what pollution are we talking about? Okay, what problems or what kind of pollution? Chúng ta có ô nhiễm không khí, so we just air pollution. Còn loại pollution nào nữa không nhỉ? Thảo Nguyên xem nào. Water pollution, okay, it's good. Một cái nữa. Let's say your house is near a train tracks or train station. Vậy nó còn cái gì nữa? Soil á. Soil pollution. Nó là noise pollution, okay? Vậy có 3 loại pollution: air pollution, noise pollution, water pollution. Okay, good. Rồi, now a lot of people nowadays, yeah, they often move from the countryside to go to the city to find jobs, right? So that creates a problem in the city. What is that problem? We don't have enough of something. What is the problem? What is it that we don't have enough? Look at cities like Hà Nội.
or Hồ Chí Minh. We often say there's a lack of, thiếu một cái gì đấy nào. Something we don't have enough. Boycott, what is boycott? Trang, what is boycott? Soil for accommodation. Chúng ta không gọi là soil for accommodation, okay? Rồi chúng ta gọi là lack of accommodation. We don't have enough of it, so we say a lack of accommodation. Now we also, when we speak, we try to connect the sound nhé. Đó gọi là nối âm ha. Đó, gọi là lack of accommodation. Now next problem. In Hà Nội, they often chop down a lot of trees. Okay, so it leads to a problem of lack of natural green space. Okay, somebody is coming in. Deforestation. All right, burning forest. That's also a big problem. Hello, Hannah. Why, huh? Okay, now there's another problem that I'm sure you have experienced before, and that is with the smell. What is that problem? Something with the smell. Nói về cái mùi ấy. What is that problem? Hoàng Anh thế nào? Can you think of anything? What is the problem? What causes the smell nhỉ? Hoàng Anh nào, can you open your mic? Hoàng Anh không mở được mic cả. Mai xem nào. I think waste from the factory. Waste from factory. It's not just from the factory, it's from every day, every household. What is that problem? Đó là hiện tượng gì? Xả rác bừa bãi à? So what is xả rác in English nào? Litter, rubbish. Yeah, we call it littering. Okay, littering. Littering là người ta hiểu đấy là litter, garbage hoặc là rubbish rồi. Okay, có thể from the lack of awareness or trash thrown everywhere. Okay. Now there's another problem, but it doesn't happen a lot in Hanoi, but it often happens a lot in the central part of Vietnam. What is that problem? Problem gì mà người miền Trung hay gặp phải nhỉ? The central part of Vietnam. Flood. Yes, that's right. Okay, flood. Nào, tí nữa chúng ta sẽ có cơ hội để speak about this topic. Yeah, thì chúng ta start choosing a topic in your head. All right? Think about the topic you want to talk about. Yeah. Think about the problem. Now that we have the problem, we need to think of the solution. Okay? So, let's say we have traffic jam. What do you think is a good solution for traffic jam? What's a good solution? Linh Trinh now. I think people should use public transportation. It will reduce traffic jams. Yeah. Okay, good. Any other ideas? I think people should use means of transport when necessary. If we only go out, you should use a bicycle instead of go by motorbike, or by car. Motorbike thì nó chưa hợp lý lắm. Tại sao nhỉ? Because the size of a motorbike is kind of similar to a bike, so it doesn't really help with traffic jam. Well, it may help with pollution, but it doesn't help with traffic jam. Okay. Trang là invest in transport system. Public transport, đúng không? We need more buses. Okay. When you say invest in transport system, what is the system you are talking about? Trang? Or Hannah? Yeah. I think it's the motorway, the highway. The highway. You can the highway, the bicycle lanes or bus lanes. Or there's something we can follow the Japanese, which is the Japanese.
In Japan, they don't do highways as much, but they do the vehicles below the ground. Okay? Thì đấy gọi là hệ thống gì mọi người nhỉ? Đấy gọi là cái gì system? Hệ thống gì? Subway. Yeah, okay, we got subway nhé. Hoặc là underground, okay? Railway system. So, lots of different ideas. So your job is to choose some 1, 2, 3 ways that you think can be effective. All right. So I may suggest something like widening the narrow roads, okay, to reduce traffic congestion. There's a lot of different ways, yeah. Hoặc là chúng ta hay bây giờ ở Hà Nội chúng ta hay xây một cái cầu vượt, đúng không nào? Để nếu mà ai muốn đi thẳng thì đi, đỡ phải dừng đèn đỏ. Đấy. So what is cầu vượt in English nhỉ? Fly over, bay đi à? No, not fly over. Bridge. Hả? A bridge là một cái cầu nhưng nó không phải cầu vượt. Cầu vượt, we have another word for it. What is cầu vượt? Anybody? Okay, chắc từ này từ mới của chúng ta đúng không? So let me show you guys. Okay, we call it an overpass. Okay, an overpass. Huh? Overpass means you passing over somebody. Đấy, vượt qua trên đầu. Overpass. Okay. Now, also, like I said, you could build some underground infrastructure for subway stations. Yeah. Và chúng ta học một cái thói quen này. Khi học từ vựng ấy, when you learn new words, yeah, đừng có học những cái từ subway, đừng học mỗi từ đấy, học cả cụm luôn. Build an underground infrastructure for subway stations. Okay, learn the entire phrase. Okay, so when you speak, you can use the phrase, not just one word. That's how you improve your score in vocabulary. That's how you improve your fluency as well, because you remember the entire phrase, not an individual word. Okay, nhớ là những từ có hay đến mấy mà là từ đơn lẻ, không bao giờ cao được điểm hơn bằng cụm từ. Yeah, so we learn phrases. So remember, learn phrases. Okay. Now, we can also use public transport or encourage people to use public transport to lower emissions level. Okay. Now, what about the problem of cutting down trees? Yeah. Thì nó phải xử lý như nào? What is some solution for cutting down trees? Mấy cái ông này bây giờ ông cứ chặt cây đi làm nào giờ? What do we do? We raise awareness. Raise kiểu gì? Để vẫn bị chung chung. How? We should like take some strict measurements. Like what? Like put them into prison. No, I mean punishment, sorry. Punishment, okay? Punishment like how? What is the punishment? How should we punish them? Chúng ta khi lên idea chúng ta sẽ nhận ra một điểm đó là some of our ideas can be quite general. Nó cứ bị chung chung. Làm thế nào kiểu đấy kiểu create new laws. What is the law? What law? Right? What is the punishment? Okay, so we need to try to be specific. Yeah, cái ideas của chúng ta, the more they become specific, đúng không? The more fluency you're gonna get, because you don't waste time in thinking of ideas in the middle of your speech. Đúng không nào? Ideas có sẵn trong đầu nó càng cụ thể rồi. What is the law? Chị Trang nào. Nào, the law. Okay. Pay fine, yeah. Yeah, pay some money. Hoặc là bây giờ chúng ta có hiện tượng gì? Ở nước ngoài, in Canada, okay, they often apply or introduce a green tax. Yeah, green tax. Tức là ông cứ đi phương tiện gì, as long as you try some gasoline vehicles, phương tiện đi xăng là tax you. You have to pay more money. Okay, so that could be an option. There's a lot of different ways. Okay, prison hả? Hiểu ơi, bây giờ vứt rác cũng bị đi prison hơi nặng ha. Okay, so I could be like building a park, okay, or some playground for children, constructing a playground for children, yeah. Đây chúng ta bắt đầu nghĩ đến idea đi nha. Rồi, nhưng mà chúng ta hôm nay học một cái cách là chúng ta sẽ expand the idea thêm khoảng 20 đến 30 giây nhé. Đó là give some background information. Okay. Thì cái thói quen của mình khi chúng ta thấy một topic này, cái câu đầu tiên khi vào phòng thi sẽ là như thế nào? Trinh nào.
What is the first thing you say in part 2? Cái topic như này. I think the first sentence the contestant should say for examiner is the main content. It's the topic that you want to express to examiner. Okay. Và cái câu phổ biến nhất, hai câu này mọi người này. Chúng ta thường nói kiểu describe a change you would like to see in your local area, đúng không? Say, okay, so today I will talk about gì đó. Alright. Thì cái vấn đề là như thế nó rất bị ngắn nhé. Thì hôm nay chúng ta sẽ học một cái cách đó là give some background information. Okay? Những thông tin nền ấy trước khi đi vào cái vấn đề kia. Chưa? Evolution. So let's say I talk about evolution today. Bình thường chúng ta hay nói kiểu như này này. Okay, I will talk about evolution in my city. Today I will tell you about evolution in my city. Tức là chúng ta nhảy vào nói nhanh evolution. But we should not do that. Okay? Instead, chúng ta sẽ làm kiểu như thế này. Chúng ta dùng cái structure đó là there are many. Tức là như thế nào? Tức là ôi, Hà Nội tôi có nhiều thể loại problem lắm, đúng không? Đấy. Nhưng mà hôm nay tôi rồi là kể tên một số problem ra. Nhưng hôm nay tôi thì tôi chọn nói cho ông về cái này. Okay? Nó sẽ kiểu như something, it looks something like this. Honestly, I currently live in Hanoi and there are so many problems to count. Yeah, you got air pollution, traffic congestion, water contamination, and so I guess today I'll talk about air pollution. Okay, được chưa nào? Yeah. So instead of talking about that right away, we talk about there's many of these things. Yeah. So today I'm gonna talk about one. Tương tự chúng ta sẽ apply được cái này với rất nhiều topic. Ví dụ chúng ta có một cái topic đó là describe, let's say describe a beautiful city that you have gone to. Wow. Một cái thành phố đẹp chúng ta từng đi. Thì thay vì nói today I'm gonna talk about Hà Nội, today I'm gonna talk about Hồ Chí Minh City, today I'm gonna talk about Nha Trang, đúng không? Thì nói là well, honestly, I have been to many different places in my life. Okay, many of them are absolutely beautiful. I have been to some mountainous areas, some beautiful beaches in the central part of Vietnam. So today, I guess I'll talk about Nha Trang. Chứ hình dung chứ không nào? So instead of talking about that directly, we slow down a little bit, right? And we think that there are so many different options to choose, but today I'll choose one in particular, right? So now my story will be about air pollution. Okay, so I can talk about some solution for air pollution. So short-term solution, chia ra là short-term solution to wear mask, long-term solution là public transport, buses, riding a bike to work, lower emissions. But I know that this solution may not be perfect, right? Because it may have some difficulty. It can be very inconvenient, okay? Because it's very hot in Hanoi, huh? So if you have to ride a bike to work, it's not very convenient, okay? Well, it's hot. Sweltering means very hot. It can make you sweat, okay? So my answer will look something like this, okay? Now, instead of me reading it, I want you guys to take turns to read it, okay? So let's start with mine. Can you help me read the first part of the answer? Recently, I've been noticing that my city Hanoi has been having a lot of problems, ranging from air pollution, traffic congestion, and water contamination, that the children in my local area have been experiencing breathing problems. Too many to... Okay. Đây là nghệ thuật trong in English chúng ta gọi là chunking ha. Chunking là gì? Chunking tức là gọi như là một cái cục ấy. Nhóm nó phải cái cục, tức là như thế nào? Thay vì cái nói là breathing problems thì đây là một cái cụm tính từ với danh từ đi với nhau. So we group them together. Okay, we say breathing problems. Nói liền luôn. Thì chúng ta nhìn một câu thay vì nói là the children in my local area have been experiencing breathing problems, cứ đều như vậy đúng không? The children in my local area have been experiencing some breathing problems. Thấy không? Breathing problems liền với nhau. Đây là chunking. Okay. Rồi, let's keep going now, Mai. Too
too many to count, right? I guess today I talk about air pollution. No, Now, again. How do you say this word? I'll, I'll, okay? yeah. I'll talk about. Now, for whatever reasons, the city official made a decision to cut down many trees to build train tracks and accommodation. Officials, has- yeah? Sure, not. Officials. Yeah, officials. Now, for whatever reason, cậu chả hiểu tại sao. For whatever reasons, okay? The city officials decide to build some train tracks, okay? Now, and This has really decreased the air pollution where I live. As a short-term where I live, keep going. As a short-term immediate solution, parents have advised their children to wear masks to avoid inhaling harmful dust and exotic fuels. Mai nào, what is the meaning of inhaling? I don't know. Now, when you go out, yeah, you wear mask. Why do you wear mask? To avoid. Tránh bụi. Hít thở. Chúng ta avoid cái gì dust vào mặt, vào cơ thể, được chưa? Thì đây có thể hiểu là inhale nhé. Inhale bằng với gì? Breathe in. Okay. Ngược lại nếu thở ra thì sẽ là breathe out. Thì sẽ bằng với ngược của inhale là ngược lại của in thì là out. Exhale. Okay. Breathe out, exhale, được chưa? Okay, harmful dust and exhaust fumes from vehicles. However, what I would really love to see is a more long-term solution. Okay. Rồi, moving on nào. Trang nào, can you help me nào? To combat this problem, I strongly recommend everyday commuters to use other means of transportation. We don't stop here. Okay. Everyday commuters, đây là adjective và đây là noun, đây đó là một cụm rồi. Không bao giờ chúng ta ngắt được giữa cụm. Never stop in the middle. So everyday commuters liền luôn, coi như nó là một từ 4 âm tiết. Everyday commuters. Everyday commuters to use other means of transportation, like using public transportation or simply riding a bike to work. Or simply riding a bike to work. Đấy, 5 từ đấy là cụm là luôn. Riding a bike to work. Okay. This truly is much better than driving personal vehicles and can really lower emissions. Lower emissions. Lower emissions. Now I gotta admit, changing driving habits all of a sudden like this is not gonna be easy, because as you know, taking a bus to work or school can be quite inconvenient, right? You gotta walk to the bus stop and then wait there under the scorching sun for roughly 10 to 15 minutes before a bus arrives. As for riding a bike to work, I just can't imagine the pain of riding to work when the summer is sweltering like this. Sweltering like this, okay? Rồi, thank you. So try nhé. Khi mà chúng ta nói, chúng ta kiểu có right, thấy chưa? Đây là những cái rhetorical question. Rhetorical question. Để bản chất đó là question that don't really need an answer. Question just show emotions, okay? Đó là những câu hỏi cảm thán. Đấy. Thế như là can be quite inconvenient, right? Chứ mình không hỏi, không dám khẳng như vậy, mà tôi khẳng định nó là như vậy. Nên tôi nói theo dạng câu hỏi thôi. Can be quite inconvenient, right? Được chưa? Rồi, the last one. Thảo Nguyên nào, help me nào. Okay. Hopefully, in 5 to 10 years' time, the government can find an effective solution to this problem. I hear that electric vehicles have been on the rise, and they say it's
environmentally friendly, so that could be an option. That could be an option, right? Đó. Thì một cái thông điệp nữa muốn truyền đạt cho mọi người trong buổi hôm nay đó là when you speak, you need to include your emotions. Okay? Đó. Nói luôn luôn có cảm xúc. Yeah. Don't speak like a robot. Yeah. Đó. Cứ nói đều đều là chúng ta rất khó để được cải thiện cái pronunciation. Chúng ta phải show hết được những cái pronunciation features ra. Speak with emotion, go up and down, up and down. Okay? So hopefully in 5 to 10 years time, chúng ta tính sự ngắt nghỉ của những dấu phẩy nhé, và hết cụm ngắt nhé. In 5 to 10 years time, the government can find some sort of a effective solution to this problem. Okay? I hear that electric vehicles have been on the rise lately, and they say it's quite environmentally friendly, right? Kiểu vậy. Thế rất hay chèn kiểu I mean, right? Kiểu vậy. You know. Kiểu vậy. Đây những cái very natural parts of language. Okay? So that could be an option, right? Kiểu vậy, hiểu chưa? Đây là nói thêm right cho mọi người hình dung ra thôi nhé. Chứ thực tế thì không phải dùng quá nhiều cái đấy như vậy. Ok. Nào chúng ta đi qua một số những cái new words, yeah, some new words that you may not know. Thế nào? Let's start with some problems like air pollution, traffic congestion, biết rồi này. Còn đây water pollution chúng ta có thể dùng thêm một từ nữa là water contamination. Ok. Contamination là bị nhiễm khuẩn, nhiễm độc gì đấy ha. Contamination. Alright. We have the word city officials. What does that mean? Hannah. What is the meaning of city officials? Hannah Hoa, are you here? Not really. Okay, so Linh Trinh now. Yeah, based on the context, so I think city officials, maybe that's mean government. Yeah, the people in charge, right? Managing a city. Yeah, we call it the city officials. Okay, we have some new phrases. Short-term solution và long-term solution. Okay. Thì chúng ta ở đây chúng ta học được một cái mindset rất là quan trọng cho IELTS Speaking Part 2 nhé. Để quay lại cái câu hỏi này mình sẽ thấy này. Cái này rất là quan trọng này. Đó là describe a change that you would like to see in your local area, đúng không? Chúng ta cứ hay bị mắc ở cái phần là describe a change là ôi trời chết này, mình chỉ nói một cái change rồi. Bây giờ mình có nhiều giải pháp thì sao? Right? I have a lot of solutions. Thì hoàn toàn được. Được chưa? Đấy. Chúng ta ví dụ thấy ở cái bài sample này là gì? Có short term solution một giải pháp, long term solution một giải pháp khác, và thậm chí thêm một giải pháp nữa cũng được ha. Tức là đừng bị limit cái idea của mình chỉ vì cái chữ này. Ok. Đó. You can give more ideas if you want. Được chưa? Thậm chí những cái topic lúc nãy chúng ta thấy đó là topic về gì? Describe a place you want to go to, right? Đó, hoặc là một nơi chúng ta đi. Thì chúng ta nói 2 nơi chẳng vấn đề gì cả. Okay. Hôm năm ngoái tôi đi em này, rồi năm nay tôi lại đi chỗ khác. Được chưa? Tôi thấy chỗ này đẹp hơn tôi lại đi. Được chưa? That's perfectly fine. Okay. Người ta không chấm về cái đấy. Chứ nào? They care about your fluency and pronunciation. Okay. They don't care about your ideas. Okay. Đó, thì cái đấy là giúp chúng ta expand ideas. Được chưa? Đừng để bị giới hạn cái này. Okay. Và thậm chí nếu chúng ta không nghĩ được cái change ở local area, chúng ta nói in other countries cũng được. Okay. Chứ đừng để bản thân bị limit về cái này chưa nào. Tự nhiên có một trường hợp, có một cái đề đó là describe a big company, okay, in your local area. Thế bây giờ mình sống ở thành thị cháu, sống ở nông thôn, mình không có một cái quê, không có công ty nào to cả, thì mình nói công ty nhỏ. Nhưng mà trước cái câu đầu mình cứ nói thẳng với họ như vậy. Honestly, in my hometown, it doesn't really have any big companies. So I guess I'll talk about a relatively small company today. I hope it's okay. That's fine. Yeah. Người ta không quan tâm. Yeah. As long as you talk about a company, that's fine. Yeah. Okay. Đấy. Thì đấy là một số những từ vựng, some important words to learn này. Đầu tiên là means of transportation. Okay. Các phương tiện đi lại. Yeah. Lower emissions, giảm lượng khí thải này. Personal vehicles, the vehicles you use to drive. We have the phrase here pretty interesting called all of a sudden. Okay. Nó bằng với suddenly. Suddenly. Thì để có linking đến những cái bài như này, chúng ta có thể dùng những cái rất nhiều adverb nhé. Recently, suddenly, all of a sudden. Okay. Use some linking words. It makes it easier, yeah, for the listener to understand you. Hopefully, khi nói về tương lai, the future. Dùng rất nhiều những cái linking word bằng adverbs để nối chuyển sang một cái ý tiếp theo. Linking. Rồi, ok.
Bây giờ chúng ta sẽ có một bài tập như sau. Mỗi bạn sẽ take notes như khi đi thi thật. I will give you a link. Okay. Để cho mọi người một cái link nhé. Mọi người sẽ vào đến note. And tell me your story. Okay. Notes. Đây. Okay, please go on to the link, and here you will have topic. I need to answer about traffic jam, or I can choose other topic. You can choose other topics, okay? On two other problems, not choose other problems. So here we go, okay? Now look at the table, okay? You can choose any change you would like to have to your local area, whatever that may be. Okay, write your name in the table nhé. Nào chúng ta bắt đầu viết tên vào cái table đi. Và chúng ta bắt đầu take notes. Your 1 minute preparation starts now. Rồi, coi như chúng ta đi thi đúng không? Viết thật nhanh, chỉ có 1 phút thôi. Only 1 minute. Để khoảng 1 minute 20 seconds đi. Đấy. Okay, take notes now. Write your name down so I know who's writing, okay? Think about the change you would like to have in your area. Is it the change because of pollution, traffic jam, or whatever the problem is? Nào, cố gắng dẫn câu chuyện từ đầu đúng không? Bằng một cái gì? Một cái background information, okay? If you can. Don't write the full sentences nha Trinh. Only a few words. Hãy luyện cái kỹ năng gì? Chúng ta chỉ nhìn 2-3 từ thôi. 2 or 3 words mình nói thành 2-3 câu. Chứ đừng viết cả câu ra như vậy. In the test, in speaking test mình chỉ viết bằng tay, không viết nhanh như vậy đâu. Luyện cái khả năng expand ideas nhé. Uh, 20 seconds left. Còn 20 giây nữa nào. 20 seconds remaining. Okay, time is up rồi nào. Number 3 là bạn nào ấy nhỉ? Viết tên vào cho anh xem nào. Who's number 3? Chúng ta có Trang này, Mai này, Trinh này, who else? Number 3 là Linh hả? Ok, bây giờ chúng ta sẽ có hoạt động như sau. Chúng ta sẽ spin the wheel ha. Ok, chúng ta có Mai này, Trang này, Ngọc Trinh này và Linh. Okay. Bây giờ spin vào bạn nào, bạn ấy phải nói trước nhá. You will speak first. Okay. Anyone ready? Now, anyone want to volunteer? Yeah. Có bạn nào muốn volunteer nói trước? Thì cho các bạn khác đỡ khổ. Ha. Any volunteer? Trinh à, Trinh wants to volunteer, okay? Rồi, thì cho Trinh nói trước. Ok, chúng ta cùng nghe Trinh nhé và nhìn vào notes của Trinh này. Đó. Ở đây sẽ ghi một phần đó là feedback nhé. Let's see some areas to improve. Trinh cứ nói những cái gì feedback. Okay. Okay, Trinh, are you ready? Oh yes, I want to start now. Okay, let's go. 2 minutes, go. As I'm turning to part 2 speaking IELTS today, I would like to tell you about a gym I would like to see in my local area.
well, there are many problems in my local area, such as air pollution, noise pollution, and traffic jam during rush hours. But today I would like to talk about the lack of shortage of place for interest and study English for kids. Tell you honestly, my hometown is in a small village. It's off the beaten track, so there aren't many places for people to relax after a hard-working day, as well as there aren't many places for kids to learn English. It's really inconvenient. So, because there is a shortage of place to learn English, so many kids have to learn online and have to go into the city center to learn with teachers. I think it's really inconvenient because it's a lot of time and money. So I would like to suggest some solution. Firstly, I think the authority should raise funds to build many places for people. But honestly, the problem popped into my head is that it's impossible for the authority to raise funding because most people in my local area are farmers, so it's difficult for them to join hands to raise funds. Thank you. Yes. That's the 2 minutes. All right. Nào, nốt để làm gì nhiều trong khi nói 2 phút đến đây hết rồi. Okay. So sometimes it's not really about the lack of ideas, right? It's more about saying the right thing and having good pronunciation when you speak. Yeah. Rồi feedback cho Trinh một chút này. Đó. Thứ nhất là the pronunciation of the word. Trinh nói lại how do you say this word này. Các bạn thử nghĩ xem mình phát âm từ này như nào. Area. Yeah, area. Nhưng mà đôi khi chúng ta đọc thành area. Yeah. Nhớ là the stress is in the first one. Okay. An area. Ha. Rồi. A lack of English schools for kids. Chỗ này diễn đạt hơi bị loằng ngoằng. Trinh có dùng một cụm đó là off the distant track là cái gì trời? Yeah, off the distant track. Okay, off the beaten path, okay, hoặc là off the beaten track ha. Nhớ nhá, cái in American accent người ta thường bỏ cái này, bỏ cái thì đi, đọc cho dễ nghe này. Okay, off the beaten path. Thì nó rút ra một kinh nghiệm là gì? Những cái cụm mà những idiom hay là những cụm nó gọi là uncommon language này nhá, thì nó phát âm phải cực kỳ chuẩn, không người ta sẽ hiểu nhầm theo một cái khác. Okay, off the beaten path, okay, off the beaten track. I often say path, but track is okay too. Rồi, tốc độ nói còn bị hơi nhanh, a little bit too fast. So sometimes it's a good idea to slow down a little bit, okay, so that you have some time to breathe, to calm yourself down, and speak with more control. Yeah, speaking a little bit too fast. Some small mistakes, yeah. Now, Ching, how do you say this word? Yeah, solution. Solution, yeah. Sure nặng. Nhưng mà khi mình cuống mình lại solution này. Sờ nhẹ. Sờ nhẹ, sờ nặng is a very, very, very common problem among IELTS test takers. Okay, so try to fix that problem. Many gì đấy? Many places, yeah. Chúng ta hay nói many place. Yeah. Trong đầu nghĩ là số nhiều đấy, nhưng mà số nhiều lại đọc là play thì không đúng rồi. Ok. Và đây là một thói quen này Trinh cần sửa này. Có thể khi chúng ta nói chúng ta không nhận ra, đó là Trinh thường có thói quen đi lên ở cuối từ. Honestly, problem. Ok. Đó. Chúng ta không nên đi cuối âm cuối từ nhé. Chọn âm mà nói. Chứ còn những cái khác chúng ta đi xuống. Chứ là problem. Cho dấu huyền thẳng vào. Chứ là honestly. Ok. Honestly. Ok. Thì thường có thói quen go up at the end. Đừng go up at the end. Ok. Choose the right stress. Được chưa? Đấy là cải thiện về phát âm. Chủ yếu là advice về phát âm ha. Ok. Now we have Mai, Linh and Trang. And ai đây? Bạn thứ 5 này là ai? Bảo à? Ok. Đấy. Nào, bốn bạn này có ai xung phong không? Any volunteer? Không thì bây giờ chúng ta quay để chọn lucky winner nhé. Nạn nhân tiếp theo. The next victim.
Chan. Ok. Thì rõ ràng chúng ta nhận ra là trong khi học speaking thì chúng ta không phải với thầy thì đôi khi có tìm được những bạn nào thì có luyện nói hàng ngày, nó cũng rất là tốt, đúng không? It's about making and turning into a habit, okay, of speaking every day. Rồi đương nhiên thì có thầy thì đôi khi sẽ giúp được chỉnh một số những cái phát âm, cái ideas. Còn cái thời gian tự học nó cũng rất là quan trọng, được chưa nào? Ok, let's see what Chan has to say nhé. Chúng ta nhìn bài của Chan. Ok, nhiều nốt thế này trời. Thì thi không có thời gian nhiều này đâu. Trang. Đó. Trang đúng không? Trang. Ok. 2 minutes, go. Chị Trang nào. Okay. In Vietnam, in my local area, there are many environmental problems like air pollution, noise pollution, traffic jams, or whatever. And today I want to tell you about the issues of traffic congestion. Every single day, especially from 7 a.m. to 8 p.m., people are often stuck in traffic jams during the rush hour. It's a waste of time for them because if they don't face traffic congestion on the road, they can come back home on time. They will prepare their main meals for all their family members on time, on schedule. And besides, exhaust fumes are given off from vehicles. You know, if people can exhale in that kind of fumes, they can suffer from a lot of respiratory diseases. And to tackle those problems, I think children can be encouraged to face mask in order to tackle the problems. Secondly, I think the local government should introduce congestion tolls, like in London, in England. So people can set a limit on vehicles, especially during rush hours. And finally, we can ride a bike instead of ride a motorbike or driving a car. In order that we can not only get into shape, but also protect the environment, because we can there's a reduction on hazardous gas emissions into the air. Okay, thank you. That's the end nhé. Rồi, overall, as you can see, đúng không? Tất cả mọi người thấy điểm nổi bật tốt của chị Trang là gì? Good fluency, okay? Not speaking too fast, yeah? So, it's kind of an ideal speaking pace, đúng không? Cái tốc độ này là tốc độ khá là ổn khi đi thi. Tại vì chúng ta không muốn nói nhanh hơn. Nhanh hơn nó sẽ dẫn đến việc mình bị cuống. Chứ nào? Tại sao? Đến thi không bị cuống hơn. Vì áp lực phòng thi mà. The pressure of losing 5 million, đúng không? Mất 5 triệu tiếp vào xử được. Đấy, nên là chúng ta sẽ tim còn càng đập nhanh hơn. Nên là luyện cách nói chậm thì cái đi thi nó sẽ nhanh hơn một chút, thì ít nhất mình còn kiểm soát được. Nhưng khi bây giờ mình đang nói nhanh rồi nhá, thì đi thi gì nó sẽ còn bị nhanh hơn nữa. Ok, đó. Đến anh đi thi bây giờ nó còn thi đến bao nhiêu lần rồi mà nó vẫn còn run cơ mà, nó vẫn còn hồi hộp một chút, thì nói gì đến mình, đúng không nào? Ok, so slow down a little bit, that's good. Những điểm cải thiện là gì đây? Nhìn chung thì phát âm là rất là dễ nghe, easy to listen to. Đấy là đặc điểm của pronunciation, là chúng ta phải đặt cái nghe hiểu của giám khảo lên đầu tiên. Okay? Vì bản chất giao tiếp là gì? Là communication mà, đúng không? Đó, là chúng ta nghe phải hiểu họ đang nói cái gì. Còn ông nói hay từ vựng đến mấy, hay là nói cái gì, ngữ pháp phức tạp đến mấy mà tôi nghe phát âm tôi chả hiểu ông đang nói cái gì, thì cũng không thể chấm được điểm. Ok, thì đây là những điểm cần cải thiện. Areas for improvement. Okay, the first one is linking words or linking sounds. Nó gọi đây là a local area. Okay, connect the L. Một cái cách mà một cái cụm từ chúng ta cần biết này là khi chúng ta liệt kê một số thứ nhé, đó là you name it.
Chúng ta là well, my city actually has a lot of problems like air pollution, traffic congestions, water contamination, you name it. Okay, there's so many. Nhưng thay vì nói là whatever ha. Ở đây nữa có một cái cụm mà Hiếu rất hay dùng. It's a waste of time, đúng không? Chúng ta thêm cụm này dựa vào giữa này. I feel like it's kind of a waste of time. Kind of a waste. Nối âm đờ sang nhé. Nối âm vờ sang. Thì có vẻ ending của nó là V không? Đấy. Kind of a. I feel like it's kind of a waste. I'm kind of a good person. I'm kind of a hardworking student. I'm kind of a. Okay? Kind of a. Tạo thói quen nói is very natural in speaking ha. Có một cái điểm mà chị Trang cần cải thiện này, đó là cái linking giữa cái idea, cái nối giữa sự kiện ấy, nó chưa được tự nhiên. Okay? Ví dụ đang nói về waste of time, tự nhiên nói luôn exhaust fumes. Tức là nó có cái sự nhảy cóc ở đấy, nó chưa có sự có những cái phrases để nối từ ý này sang ý kia. Được chưa nào? Thế chúng ta đang nói về traffic jam, đúng không? Từ nói là ôi, nó còn tệ hơn khi tôi phải gửi cái này. Đấy, kiểu vậy. Thì trong tiếng Anh thì nó cũng có như thế. We often say, well, you know what's even worse? Kiểu vậy nha. You know what's even worse? Ông còn biết cái gì tệ hơn không? You know what's even worse? I have to breathe in, hoặc là inhale, được chưa? The exhaust fumes. Đấy, chúng ta nếu mà có được cái độ linking như này thì nó sẽ nghe rất là dễ. Đó, it's kind of make your speech very natural. Yeah. Đấy. Chúng ta chú ý từ về bệnh hô hấp này. Có hai cái phát âm. Một, nếu chúng ta phát âm theo người Mỹ, chúng ta sẽ đọc là American accent nhé. Lâu không nói cái này. Respiratory, ok? Còn nói người Anh rất là dễ nhất. Respiratory. Even though I speak in American accent, I still prefer the English pronunciation of this one, the British one. Respiratory, đọc cho dễ. To face mask, to wear face mask này, đôi khi một size nhỏ nhỏ thôi, in order to wear face mask. Okay. Some small mistakes here and there. Overall, the area to improve is with pronunciation, linking sounds, nối âm, và linking phrases, các cụm từ để linking các idea vào với nhau cho tự nhiên. Ok, thank you. Còn 3 thí sinh còn lại. Any volunteer? Bảo có volunteer không Bảo? Thế hay tự tin lắm em. Ok, let's see nha. Linh. Here we go. Okay. Lina, are you ready? Yeah. But I don't have much idea for this one. That's fine. We only need to speak for 2 minutes anyway. Yeah, okay. Go. So I'm currently living in Town, but this day it turned to be a city in the south, and it's of Bình Dương province. You know, we have to deal with lots of problems, including air pollution, traffic jams, and maybe lack of accommodation for the workers. But today I'm going to talk about there are not many parks for people who are living here. First of all, I want to talk about the reasons why there are not much parks there. Maybe because of lack of land, and so children and others they have no space for playing. Of course, not only for the children but also for the elders. You know, after a long day at work or at school, they need a place to relax, or maybe just meet up with their friends. And I think the government should maybe just raise funds to build more city parks. I mean, amusement. And besides, they can call for donation. I think everyone will maybe just donate a little money to build city parks. And I think that's very important. You know, the environment
if it's clean and more parks, we may have good mental and physical health, and of course we will have a place to Place for what? maybe just a place to study outside, or maybe just have a deep conversation with friends. Deep conversations. But I feel like you can have deep conversation regardless of whether you have parks or not. No? Okay, that's kind of a funny idea. Now, obviously throughout the test, we can all see that Linh has very good fluency. Fluency như vậy nó phải được level khoảng band 7 rồi đấy. Level reaching a band 7 level. Okay, but obviously it depends on part 3 and part 1 performance as well. I'm saying strictly on part 2. That's pretty good pronunciation. Overall, very easy to understand what you're saying, right? But there just might be some problems with some pronunciation of some words. So how do you say this word, Linh? Parks. Yeah, sometimes it sounds like pots. Dạ, tại vì em chắc là em rung. So it should be parks, yeah? Parks. Okay. Đây là một lỗi của các bạn hay miền Nam hay mắc nhiều này, đó là âm này. Linh này, how do you say this one? The đúng không? Khi chúng ta thành the đấy, like turn into a D rồi, chưa? Đấy, chúng ta nhớ là the chưa? Khi bao giờ cái phần răng trên này, the upper teeth này, touches the tongue, chạm vào lưỡi, thì đấy là âm đúng. Hoặc là the, ở dưới này nhẹ lên cũng được, nhưng đừng có đờ ha. Đấy, đấy. Có thầy thường có từ một cái học sinh ngày xưa cũng như này, chữa chắc cả đời chưa chữa xong, ăn vào máu rồi mà. Ok, nó hơi bị lặp một chút Linh về cái linking word nhé. Hay em mới nói sâu mãi. Đấy, cứ sâu xong để sang ý tiếp theo ấy, được chưa? Đấy, thì chúng ta nên học những cách đa dạng hơn, cái linking phrases nó đa dạng hơn. Tự nhiên là thay vì nói so, có thể nói I feel like the problem is that the lack of land, đúng không? Because of the lack of land, the problem can lead to, or some problems that I can see are, okay, or the problem is that children don't have enough playground to play or spend some time with each other. Okay. Linh có nói gì về cái idea về nation chưa nghe được nhỉ Linh nhỉ? Dạ em cũng không nhớ nữa, nation hả? Nói về cái gì mà building fund in nation thì đấy, cái phần đấy là chưa hiểu nè. Ý em muốn nói ở đó là kêu gọi quyên góp, call for donation hả? Ok, có thể là chỉ nói là từ thiện đi ha, charity ha. Ok, chúng ta có những cụm như là it's we do should, hoặc là donate, ok, make donations, to build, những cái đấy, chưa? Còn nation thì không có cần thiết, cái này vấn đề của xã phường cũng làm được rồi. Ok, if it's clean, more parts thì những lỗi sai nhỏ nhé, thiếu động từ ở đây này. If the environment is clean and it's got more parks, then cái gì đó. Okay. Rồi nói chung là những lỗi rất là nhỏ đấy, nếu bình tĩnh hơn có thể sửa được. Chú ý. Ok, hai nạn nhân cuối cùng, Bảo và Mai. Xem ai nào. Mai. Ok. Tomorrow. I live in a small area, so there are many problems in my countryside. But one of the most outstanding problems in here is that don't have many places for amusement, like cinema or playground for kids. So I think we can improve this situation, like call for sponsorship from rich people or investment from government. But I think a crucial factor is that the majority of citizens need to express a desire about building recreational place to improve standard life. But we face some difficulty, like many neighboring countryside have those same desires.
So I think it's really hard for government to invest many countryside at the same time. I think that people in my countryside work hard every day to earn money to serve their life. So I think they deserve have a better condition of life. And there is one problem is that now we need to go far away our hometown to approach recreational activities. So we will waste money and time on getting pleasure. So I think it's necessary to widen recreational places for people in here. Widen recreational places. Mở rộng. Make it bigger Recreational or build more? Build more, yeah. You mean build more, Right. right? Because Yeah. widen it is mean the same number of recreational areas, but you just make it bigger. Okay? Yeah. So increasing in the numbers of the places. All right, excellent. Let's see. The problem is not really with pronunciation, but the problem is with grammar more. Okay? Some phrases like you said. The problem is that don't have amusement. Right? Nó đang thiếu một cái gì đây? Missing a subject. Yeah, nó không có subject. The problem is that my town, okay, or the area that I live, doesn't really have any entertainment venues, okay, hoặc là places for amusement, hoặc là amusement park, hoặc là entertainment facilities, okay. Thì học thêm các cái cụm này ha. Đó, thì nó sẽ nói về những chủ đề về cities, countryside problems, sẽ có từ vựng, okay. Thứ hai là recreational place, nhớ là khi nói số nhiều phải có places nhá, places, okay, hoặc là recreational areas. Đang bị phát âm sai từ này ngày mai này. How do you say this word nhỉ? Desire. Thế thì em đang bỏ phần cuối này. Desire. Okay? Nó phải có desire. Còn nếu em nói design thì em như này là đã là design rồi. Desire, okay? Rồi invest money countryside. Cái này không đúng này. Countryside đâu có kiểu đếm được, nó là vùng nông thôn nói chung mà. Thì nếu mà muốn chuyển sang số nhiều chúng ta phải nói là gì nhỉ? Rural area. Okay. Yes. Được chưa? Thì cái này nó mới đếm được, cái thằng này không đếm được. Okay. Tương tự city cũng thế thì có urban ha, gọi là nhớ cái cặp đấy. Urban rural areas, okay? Deserve to have một số lỗi nhỏ nhỏ. Go far away our hometown. Go far away from our hometown. Đây cũng là một từ các bạn hay phát âm sai này. How do you say this word in mind? Necessary. Stress ở đâu? Trọng âm từ nào? Âm nào? Necessary. Thì là âm ấy. Âm đầu ha. Ok, đúng rồi, chính xác. Đấy, âm đầu là stress nhá, nhưng mà các bạn hay đọc là necessary. Nghe hay đấy, nhưng mà nó bị sai ha. Ok, âm đầu nhá. Necessary. Ok, necessary. Hoặc đọc kiểu người Anh thì necessary. Ok. Thế thôi, đọc kiểu đấy nó bị BD quá. Widen recreational places, đó là increase the number of, okay, or build more, yeah, build, construct more recreational area for children as well as the elderly, okay. Rồi chúng ta đi người cuối cùng, thanh niên nạn nhân cuối cùng hôm nay là Bảo nhá. Ui, nốt dài thế, nốt vừa vừa chứ, đi thi làm gì có thời gian nốt này trời. Ready? Okay. Okay, can you hear me? Okay. Yes. Okay. I'm gonna be honest with you. I don't have any ideas on what change to my area needs in the future, but I'm gonna say about something that is more intangible, which is information. The change that I want to see in the future is that a better synchronization of information between the leader and the people in our town. So the problem is whenever an official documents or notices from the government, they usually send to like our leader, and for some reason I don't even know why, but sometimes the information that get passed on into
that get passed on into some of the families. They usually very faulty, and every now and then there are some like variants of a very weird information, and sometimes there are some inaccuracies between like, the details. And so I think there's a few things that need to be done in order to tackle this matter. Like the leader can use like a Zalo group to like maintain a broadcast channel or something to all the people in our town in order to give out the information better. But the difficulties arise like not all people in our area like have the same level of knowledge of how to use their phone, and sometimes they just missed out some important informations because they don't check their notification or something. So it's really important to like fix this issue immediately, because sometimes people are just don't even know about some of these special meetings that happens in our area, or some of the very information notices, but we just don't even know, or they may get delayed for a few days before they arrive at our doorstep. Okay. Ngữ điệu rất tốt hả? Okay, intonation is definitely the strength there. It shows throughout the speaking performance. Okay, but the areas that for improvement here is with ideas generation. Okay, đôi khi bị stutter rất là nhiều cái phần giữa giữa này. Đó, là vì chúng ta thiếu idea, thì chưa có một cái progression cụ thể khi take notes để cải thiện. Làm gì? Ok, đầu tiên xác định ngữ pháp câu đầu này. What change do my area need? Ok, thì chúng ta nhớ đấy, đấy là nó thành câu hỏi mất rồi. Nhưng chúng ta đang nói là I'm trying to find some changes that my area needs, thì nó là câu khẳng định ha. Đừng để thành câu hỏi như thế này. Ok, thứ nhất là nói về leader ông nào? Chủ tịch xã à? Chủ tịch phường? Dạ, đúng rồi. Đây là unclear chưa? Chúng ta hiểu leader là ông gì? Nó đang nói cụ thể một cái ngữ cảnh nào đâu. Đó. Có thể some of the leaders in my neighborhood hoặc là local area, okay? Hoặc là đổi thành bỏ từ leader là people in charge, yeah? Of my neighborhood hoặc là my local area, okay? Nó sẽ clear hơn về meaning. Đấy. Ở đây nói some information about some faulty, wrong information, okay? Some inaccuracy. Thì đưa ra ví dụ. I need an example. Some inconsistency. Okay? Ví dụ hôm gì ví dụ gì nhỉ? Ví dụ gì mà hay bị inconsistency? Đây thì chúng ta có thể có một cái số ví dụ như sau. Ví dụ là chủ tịch nước thì nói một kiểu, đúng không? Ông chủ tịch xã này đưa một kiểu. Let's say about money, okay? Money. Đấy. Thì ví dụ nộp thuế chẳng hạn, thì ông demand là nộp 20% hoặc là 10% for each family, okay? Đó. Nhưng mà bây giờ đến tay ông neighborhood leader of the neighborhood đây thì lại thành 15% chẳng hạn. Được chưa? Bất kỳ một cái example gì nhé. You need to give me an example. Show some inconsistency để hiện rõ cái clear cái problem đấy là nghiêm trọng như nào. Show the seriousness and severity of the situation. Okay? Zalo group. Đây. Thì gợi ý đây là giải pháp là gì? I think it's a good idea so that everybody can join or share the information through Zalo group. Người nước ngoài về examiner người ta biết Zalo là gì không? Chỉ không thể biết được. Okay? Nobody knows what that is. Nên chúng ta khi bắt đầu có một cái thói quen đó là khi có một cái từ gì tiếng Việt mình nói trong bài thi nhé, luôn luôn định giải nghĩa nó luôn, được chưa? Zalo, which is cái gì đấy, okay? Thì nói cụ thể rất là well, I feel like it's a really good idea for people to or for the government to share their in notification, yeah, in a Zalo group, which is a very common social media application on our phones, okay? Đấy, thì như thế người ta hiểu ngay. Thế này, cái Zalo. Ở đây là một phát âm sai gọi là chắc truyền ghép của người Việt. Đó là từ này. Đấy. Từ này chúng ta hay đọc là gì? Check, đúng không? Nhớ nhá, trong tiếng Anh không có e, cho nên là chúng ta đọc là check. Check. Okay. Rồi don't even know thì có thể nói là
aren't even aware, một lựa chọn khác để diễn đạt. Okay. Some people aren't even aware of the new law hoặc là the new legislation. Okay. New legislation, luật lệ gì mới đâu có biết à. Đấy. Thì đấy sẽ là một cái số cái phần để cải thiện. Alright. Rồi, đấy hôm nay là thế, đây là kết thúc một cái topic, mọi người thấy chưa? Đấy, để đi sâu cái topic này chúng ta có rất nhiều idea nhá. Thậm chí là khi nghe tất cả các bạn thì chúng ta có thêm một cái idea khác nhau, một cái solution khác, đúng không? Rút ra được nhiều những cái điểm của bạn ấy có thể làm chưa tốt và mình bây giờ cũng đang chưa tốt cái chỗ đấy, chúng ta cải thiện dần. Ok? Rồi. Đó, bài hôm nay đến đây là over. Ok. Nào đây chúng ta chuyển sang phần Q&A. Đó, mọi người có câu hỏi thắc mắc gì không? Any other questions you have for me? Chúng ta có một cái question gì không này? Thắc mắc gì không này? Chúng ta sẽ dành khoảng Q&A khoảng 10 phút đi. Ok. Bất kỳ cái gì liên quan đến IELTS ha. Đây vòng cái này nữa. Sau buổi speaking, buổi học speaking ngày hôm nay mọi người chịu khó điền giúp mình vào cái form feedback nhé, để xem có gì cần cải thiện không. Đấy. Okay, any other questions now? Trình, now, do you have any questions? Yes, first of all, I would like to show respect to you. You are really dedicated and experienced teacher, and I can jot out a lot of useful insights through your sessions. And after these sessions, I would like to have some questions. Firstly, is my target for speaking skill is about 7 point. So is it possible for me to improve in about 7 months? Absolutely, absolutely. In fact, I think you can improve even further. Yeah, but 7 point or band 7 is more than possible. Okay, given your current level. Yeah, you have plenty of time to improve. Yes, and I feel that currently my vocabulary, my ideas are not enough. So can you share me the tips to pick ideas and learn vocabulary effectively? Okay. So the idea with vocabulary is that I never try to use complicated vocabulary. Alright? Thậm chí là những cái bài gì đây, cái bài sample mà chúng ta vừa xem ấy, đấy, đôi khi là cái đấy bản chất là khi chúng ta ngồi lại chúng ta tự viết ra một cái câu trả lời thì nó gì? It allows you time to fill in some vocabulary that you need, but that's for the purpose of the lesson. Normally in the test, I probably don't even use that many, complicated vocabulary, and the vocabulary aren't even that complicated. Okay, so focus on the key point of speaking, and that is communication. Okay, help the examiner to understand what you're saying. So like I often say, speak to express, not to impress. Okay. Nói để diễn đạt những thứ mình muốn nói trong cái đầu mình ấy, chứ không phải là để gây ấn tượng cho bất kỳ ai cả. Chúng ta cứ diễn tả càng tốt thì tự nhiên đấy là gây ấn tượng. Your score will be higher. Đừng nghĩ là ví dụ một cái bài đăng trên mạng là gì? If you use all these phrases, you're gonna get a band 9 in writing and speaking. Chẳng có phrase nào cho được band 9 speaking cả đâu. Không có một cái từ vựng gì giúp mình lên band 9 cả. Nó là một cái độ consistency từ đầu cho đến cuối. Chúng ta có thể dùng như thế không? Đấy, chúng ta có thể miêu tả. Người ta có thấy được là cái ông này đang nói ông có mất nhiều thời gian để suy nghĩ cái từ ra không? Ông có dùng từ chính xác hay không? Đấy, thế người ta suy nghĩ như cái vậy nha. Tức là bản chất là vẫn về giao tiếp. Tôi có thể ngồi dựa lưng đằng sau mà tôi vẫn hiểu ông này nói, hay tôi phải căng cái tai ra tôi nghe nói gì nhỉ? Đấy, thì cái đấy là về độ nghe hiểu. Chưa nào? Cứ cái đấy bị ảnh hưởng là kiểu gì? Điểm thấp. Và thấp là thấp tất cả 4 tiêu chí đấy, nó không chỉ một tiêu chí, cho nên ảnh hưởng tất cả. It affects everything. Thế này. So focus on clarity of pronunciation, speaking naturally, and you're gonna get a higher score. Okay? Practice. Spend more time every day to listen to English. Find partners to practice with. Thậm chí những bạn hôm nay này có thể partner với nhau nhá. Xin contact partner với nhau và practice cùng nhau. Okay? Đấy là một cách. Rồi, thank you.
Any other questions cho mọi người? Chúng ta còn thắc mắc gì nữa không về speaking này? Thầy cho em hỏi là nếu mà mình gặp một cái topic á, mà mình bí idea quá, mình không có take note kịp á, thì phải làm sao anh? Bí idea mà không take note kịp à? Ok. Cái cách mà anh hay dùng ấy, đây share lại cho dễ nhá. Ví dụ một cái topic gì nhỉ? Chúng ta lên cái IELTS Pro nhé. Ví dụ một topic bất kỳ thì part 2 đúng không? Em nói part 2 hay part 3 hay part 1 nhỉ? Part 2 anh. Part 2 hả? Ok, bây anh click bừa một cái text ở đây nhé. Đấy. Rồi, thì đây là cái kỹ năng anh hay luyện ở nhà. Ví dụ đây là có cái topic là describe a place you think is interesting. Thì cái này là chính là cái describe a place you want to go to. Yeah. Thì đây là anh sẽ thường lên cái web này. Vocabulary. Đây. Anh lên cái web như thế này. Được chưa? Thì khi chúng ta lên một cái web như thế này ấy, chúng ta chỉ click cái generate random words này, nó sẽ ra mỗi lần một cái từ, được chưa? Đó. Thì anh sẽ luyện một cái kỹ năng như sau. Từ một cái từ này nhá, anh sẽ nói ra được khoảng 20 đến 30 giây. Speak in 20 to 30 seconds. Thì chúng ta bản chất là gì? Khi một cái speaking part 2 nó khoảng 2 phút đúng không? Thì có 4 cái từ như này là chúng ta mới nói được rồi. Chà. Nhưng mà nói đây chẳng cần quy luật gì cả. Cứ nói về cái chủ đề này là được. Chà. Bây giờ anh thích kiểu một từ bất kỳ nhá, thì anh sẽ show mọi người này. Đó. Chà. Dash, đúng không? Dash là nó có rất nhiều nghĩa. Nói về cái 100 meter dash đi. Dash là kiểu nhảy xa cái thứ ấy. Đó. Anh có thể nói well, you know, every year in Vietnam we often have a competition between Vietnam against many other Southeast Asian countries in what we call SEA Game. So during this competition, we compete against our competing countries in terms of or in a range of sports. Okay, and one of them is the running and or 100-meter dash. Okay. I remember last year, if I'm not mistaken, yeah, we actually won that competition. And in the second place, it was Thailand, something like that. Đấy đó, 20-30 giây, nói về cái dash, chả liên quan gì. Nói về một câu chuyện. Tập một cách kể một cái chuyện gì đấy, một cái idea của mình, một cái quan điểm của mình, opinion về cái đấy là được. Ok. Nào, method. Thì lại nói, lại bạn phản nàn về teaching method của Việt Nam. Well, I feel like the teaching method of school in Vietnam can be quite theoretical. It's nhiều lý thuyết, theoretical. So many students find the lesson or find the lesson to be quite boring, right? And they want some sort of practical lessons, okay, or some sort of experimentations, okay, during the lessons that they have. And I feel like in the future we need to learn from some Western countries to improve our current teaching method so that our students can become more confident in the way that they speak or communicate with other people. Kiểu vậy. Đấy, 30 giây. Ok, cứ một từ, chả phải theo một quy tắc gì, cứ luyện nói được một từ mà mình ra một đống như thế, được chưa? Là chúng ta khi vào cuộc thi chả sợ những cái top part 3 nào cả, được chưa này? Và thậm chí chúng ta khi nhìn vào cái topic này, chúng ta chả phải quan tâm cái keyword này gợi ý là cái gì. Đấy, chúng ta chỉ cần nghĩ ý chính. Ok, tôi muốn nói về cái gì? Tôi muốn nói về people ở cái nước này. Tôi muốn nói về beautiful scenery. Thì scenery cho cái từ trong đầu. Làm là expand. Luyện 30 giây. Thì 30 giây của 4 cái đấy có phải là 2 phút không? Đúng không? Tổng 2 phút. Đấy là cách luyện nhé. The way you practice. Cứ thấy một cái từ gì trên random là chúng ta thử nói về cái đấy 20-30 giây. Xem có nói được hay không? Không có một quy tắc gì hết, có thể nói về cái độ phổ biến của nó này, có thể nói về cảm xúc của mình với nó, feeling về nó này, có thể nói về thực trạng ngày nay về nó này, hoặc là so sánh với nó với một cái gì khác này. Ví dụ này anh so sánh với method của Việt Nam in other countries, đúng không? Thì mình compare với ông khác, được chưa? Rất nhiều cách để expand ideas ha. Nó không có một quy luật gì hết, tùy vào cái ý tưởng trong đầu của mỗi người đó. Ok. Rồi, nào any other questions rồi mọi người thắc mắc gì nữa không nào? Chúng ta nhận khoảng 1 câu hỏi, 2 câu hỏi nữa đi. Lâu lâu chúng ta gặp nhau, mọi người question gì nữa không? Ok, thank you Bảo nha, no problem.
Kiểu trong phòng thi, kiểu lúc thi chả hiểu, lúc ở nhà nói thì không biết, nhưng mà kiểu trong phòng thi kiểu hay kiểu bị lỗi phát âm em. Kiểu bình thường mình học âm rời riêng rẽ, kiểu học IPA thì mình biết cái âm ấy rồi, nhưng mà chả hiểu đến khi lắp vào bài thì cái lúc nói thành một chuỗi câu văn kiểu hay bị sai phát âm ấy. Mình bị run quá, cái đấy là tâm lý thì nó rất là khó để có một lời khuyên nào. Cái em hay ấy để gọi là tâm lý vững nhất nhé, đó là thứ nhất chúng ta phải có warm up trước khi speaking. Chúng ta nghĩ hình dung speaking, cái miệng của mình này nó như là một khối cơ ấy. Thì chúng ta khi bao giờ cũng phải có cái warm up một chút. Đấy. Ở nhà không biết mọi người như nào, nhưng cái này thì mỗi người có một cái riêng. Thì em hay lên YouTube. Đây ví dụ này. Đúng không? Chứ hôm thi. Đấy, ví dụ hôm thi 9 giờ sáng, bây giờ tầm 8 giờ sáng tôi sẽ bật bài rap ra đấy, tôi rap theo. Eminem. Not afraid. Đấy. Có hiểu không? Mình có thể có bất kỳ bài hát gì hoặc là một cái bộ phim gì chúng ta nói theo là được. Okay? Ví dụ bật cái thằng này đi. I'm not afraid. Yeah. Sing out these words before I say them, cause ain't no way I'm gonna let you stop me from causing mayhem. Đấy, thì nói theo thôi. Cause ain't no way I'm gonna let you stop me from causing mayhem when I say I do it. Vân vân. Đấy, để cho cái miệng của mình này nó mềm ra. Mình chuyển giữa vị trí các từ ấy, đấy nó nhanh hơn. Đó. Thì khi nói chúng ta sẽ không bị cái giảm cái tỷ lệ bị cái vấn đề đấy. Cái thứ hai là phải uống nước thật nhiều. Nó hạn chế cái việc là chúng ta đang thi, giữa phòng thi em bị một lần này. Đó là cổ họng mình cứ cứng này, cứ phải nuốt nước bọt liên tục, tim nó đập nhanh mà, mình nuốt nước bọt liên tục nó khô cái cổ này. Đấy, thế là nói nó cái từ bây giờ mình đang khô miệng, mình thấy nói nó hơi khó này. Đấy, thì là phải uống nước, mà đang thi ai cho uống nước, đúng không? Uống thì uống trước thôi. Đấy, chủ động uống nước trước đi. Đấy. Và cái thứ hai đó là như nãy từ đầu mọi người, slow down, okay? Phải nói chậm lại. Luyện phong cách nói chậm thôi, có kiểm soát, thay vì gì? Thay vì mình nói nhanh thì nên tự hạn chế cái sai, được chưa? Và đôi khi chúng ta bị sai ấy, thì gì? Phải biết cách sửa cho nó tự nhiên nhé. Đấy, chúng ta gọi là self correct, biết sửa cho nó tự nhiên. Ví dụ như nói nhầm một cái từ đấy thì là sorry, what I meant to say was cái gì đấy, chưa là cái đấy chuyện bình thường. Nói chung là người nước ngoài người ta còn sai, nhưng cái cách người ta sửa nó tự nhiên hơn cơ. Còn chúng ta mà cứ kiểu mình biết mình sai, đen thế mình lỡ nói sai rồi, thôi cứ nói tiếp và chúng ta chấp nhận số phận như vậy. Đừng như vậy nhé. Nếu mà nhận ra sai rồi, sorry I meant to say, tôi định nói là thôi bình thường, chưa? Đấy, nói chuyện nó như là mình giao tiếp với ông kia ấy, chứ đừng nghĩ đó là một cái bài thi thì nó sẽ đỡ bị tâm lý hơn, chưa? Câu hỏi gì đây của Trình, how to calm down when sitting for an exam. Calm down thì khó nhỉ, thì dạng chả có lời khuyên gì calm down. Cái này thường các bạn nào người ta điểm cao là người ta thi nhiều, người ta calm, người ta quen với tâm lý. Còn nếu mà em muốn calm down thì em mock test nhiều vào, em thi thử nhiều, em đặt mình vào cái cảm giác mình cứ phải nói liên tục, chỉ mà không có ai tương tác lại với mình ấy, được chưa? Quen cảm giác đấy thôi thì phòng thi nó sẽ như vậy. Mock test nhiều thôi. Ok ha. Nào mọi người câu hỏi gì nữa không nào? Any other questions? Ok, nếu không còn nữa đúng không? Ok, nếu không còn câu hỏi nữa thì chúng ta kết thúc buổi học của chúng ta hôm nay ở đây nhé. Mọi người nhớ điền vào cái form gửi trên Google Meet. Ok, có bất gì câu hỏi gì thì cứ chúng ta viết vào đấy được. Đó. So that is the end of the lesson today. Hy vọng sau buổi hôm nay thì mọi người đã học được nhiều những cái thông tin rất là thú vị và chúng ta có thể apply được nhiều cái topic khác thay vì chỉ mỗi cái topic này. Ok, đó. Và nếu còn thắc mắc gì nữa thì mọi người cứ thoải mái nhắn về cho IELTS chat box. Ok, đó, hoặc là nhắn trực tiếp trong số hiệu cũng được. Ok chưa? Rồi, bye bye mọi người nha. Bye bye anh Hiếu, bye bye. Ok, see you guys in the future, hopefully Dạ. soon. Bye bye nha. Dạ em chào anh ạ. Bye bye Linh Trinh. Dạ em chào anh.